Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài thứ 27. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong phần đầu, quý vị nghe lại phần câu hỏi trong tuần Questions of the Week, tập làm tính nhẩm Word Problems và phần giải đáp câu hỏi. Trước hết, quý vị nghe Larry đố Kathy một bài tính nhẩm, rồi quý vị nghe Kathy trả lời xem có đúng hay không. Larry sẽ cho biết đúng hay sai. Trước tiên hãy ôn lại mấy chữ train, xe lửa, leave, rời đi, arrive, đến, restaurant, nhà hàng, get, kiếm được. Quý vị có nghe động từ take, nghĩa là mất. The trip took 3.5 hours, cuộc hành trình lâu 3 giờ rưỡi. Xin mời quý vị nghe phần đầu của bài học. Question of the week. It's time to answer last week's question. The questions of the week are word problems. Are you ready? Yes, I am. Question 1. John's parents have 3 children. John has 2 brothers. How many sisters does he have? Can I listen again? Certainly. John's parents have 3 children. John has 2 brothers. How many sisters does he have? Well, let's see. He has 2 brothers, and there are 3 children. So he has 1 sister. No, sorry. The answer is he doesn't have any sisters. John has 2 brothers, so his parents have 3 children, John and his 2 brothers. He doesn't have any sisters. Question 2. The train from New York to Boston leaves at 11 o'clock in the morning. The trip takes 3.5 hours. What time does the train arrive in Boston? Can I listen again? Of course. The train from New York to Boston leaves at 11 o'clock in the morning. The trip takes 3.5 hours. What time does the train arrive in Boston? So the train leaves at 11 o'clock, and it takes 3.5 hours. That's 11 o'clock, 12 o'clock, 1 o'clock, 1:30. It arrives at 1:30. No, that's not it. Really? Oh, I get it. It leaves at 11 o'clock. So 12 o'clock, 1 o'clock, 2 o'clock, 2:30. It arrives at 2:30. Yes, that's right. Question 3. Paul works in a restaurant. He gets $8 an hour. How much does he get in 8 hours? Once more, please. Okay. Paul works in a restaurant. He gets $8 an hour. How much does he get in 8 hours? Okay, $8 an hour. 8 hours. 8 times 8 is 56. So he gets $56. No, I'm sorry. That's not correct. It isn't? No. 8 times 8 is 64. 64? Yes, 64. He gets $64. Oh, sorry. 56 is 8 times 7. 64 is 8 times 8. I remember now. Okay. Thanks for playing our game. Thank you. A question for you. Now here's a question for you. Listen for the bell, then say your answer. How about you? Are you good at math? Some people are good at math, but others aren't. Sau đây chúng ta nghe câu chuyện giữa bài Story Interlude. Kathy's ex-husband, chồng cũ của cô Kathy. Quý vị nghe câu She was married to him for 1 year when they both lived in New York. Cô ấy lấy chồng được 1 năm khi hai người cùng sống ở New York. Ex-husband, chồng cũ. Musician, nhạc sĩ. I was living in New York. Trước kia tôi sống ở New York. I was working for a newspaper. Lúc ấy tôi làm cho một tờ báo. Nhận xét was living, was working là hình thức past progressive để chỉ một việc kéo dài một thời gian trong quá khứ. Hình thức của nó là past tense của động từ to be cộng với động từ chính có đuôi in. I was living in New York. Trước kia tôi sống ở New York.
Quý vị cũng nghe chữ crazy, C-R-A-Z-Y, crazy, điên rồ. Quý vị cũng phân biệt chữ care about và love. I care about him, but I don't love him. Tôi mến anh ta, nhưng tôi không yêu anh ấy. Quý vị cũng nghe chữ he started seeing other women. Anh ta bắt đầu gặp những phụ nữ khác. Nhớ là sau động từ start, động từ thứ hai có đuôi ing. He started seeing other women. Anh ta bắt đầu gặp những người đàn bà khác. Quý vị cũng nghe chữ just out of college, là vừa mới tốt nghiệp đại học. Xin mời quý vị nghe phần 2 của bài học. And we're off the air. Hi, Kathy. Okay, what happened? Did you see your ex-husband? Did he ask you to marry him again? Yes, he did. And what did you say? Are you going to marry him? Of course not. It was a crazy idea. Well, you married him once. Yes, and once is enough. Well, why'd you marry him in the first place? We were young, just out of college. I was living in New York. What were you doing in New York? I was working for a newspaper, and he was a musician. How long were you married? Only a year. I worked during the day, and he worked at night. We never saw each other. And then he started seeing other people, other women. Uh-oh. So why does he want to marry you now? He says he still loves me. What about you? Do you care about him? I care about him, but I don't love him. And I told him so. Maybe you can be friends. Maybe. Anything is possible. Sau đây là phần Functioning in Business. Bài học hôm nay là Making an Appointment, Part 4, xin hẹn gặp phần 4. Phần này chú trọng vào cách chọn ngày và giờ gặp. Chúng ta sẽ nghe 3 người gặp nhau và thương lượng về thương mại. Hôm nay, chúng ta tiếp tục chương trình về một chuyến thương vụ, tiếng Anh gọi là Business Trip. Chúng ta nghe 3 người, đó là Charles Blake, làm cho hãng International Robotics, Michael Epstein, làm cho hãng Advanced Technologies, và Shirley Graham, cũng làm cho hãng Advanced Technologies. Quý vị nghe mấy chữ khó trước. Arrange a meeting, hay là set up a meeting, là hẹn ngày giờ và nơi gặp. Agree to meet him, bằng lòng gặp ông ta. Accomplish, đánh vần A-C-C-O-M-P-L-I-S-H, accomplish, là đạt được hay làm chọn. Get together, hay là meet, có nghĩa là gặp nhau. Project, P-R-O-J-E-C-T, project, là một dự án, một đề án. Manager, người quản lý. Keep your schedule free, schedule là thời biểu, đánh vần S-C-H-E-D-U-L-E, schedule. Keep your schedule free là để thời biểu trống, nghĩa là không hẹn ai. Finalize the appointment. Finalize có nghĩa là kết thúc, hoàn tất, đánh vần F-I-N-A-L-I-Z-E. Finalize the appointment là hỏi cho chắc ngày giờ hẹn. Have no plans là rảnh, không tính làm gì. Xin mời quý vị nghe phần 3 bài học. Hello, I'm Elizabeth Moore. Welcome to Functioning in Business. Functioning in Business is an intermediate-level business English course with a focus on American business practices and culture. Today's unit is Making an Appointment, Part 4. This program focuses on arranging meeting times. Interview. On today's program, I'll be talking with Mr. Mike Epstein. Mr. Epstein is calling from his office at Advanced Technologies. Hello, Mr. Epstein. Hello. The last time we talked, we listened to the first part of your conversation with Mr. Blake. That's right. Mr. Blake called me from his hotel room after he arrived in San Francisco on Monday, June 10th. He wanted to arrange a meeting with me. And you agreed to meet him? That's right. We arranged to meet the following day, Tuesday, June 11th. What else did you want to accomplish in this phone call? I also wanted to set up a meeting for him with my boss, Ms. Shirley Graham. Yes, we're going to listen to that part of the conversation today. Good. Now let's listen. Dialogue. Let's listen in to the second part of the conversation between Mr. Blake and Mr. Epstein.
I'll tell you what. I'll meet you tomorrow around 11:15. Then we can go to lunch, and then I'll show you around San Francisco. That sounds very nice. Great. Just one other thing. I would like to introduce you to one of our vice presidents, Ms. Shirley Graham. She's the manager of the project that I'm working on, and I was wondering if we could get together again, say Wednesday. I have no plans on Wednesday, and I would like to meet her. Okay. If you could keep your schedule free around lunchtime on Wednesday, and then I'll finalize that appointment with her. Okay, very good. Trong phần variations, quý vị nghe cách nói cùng một ý bằng hai cách. Thí dụ như khi ta muốn nói, tôi rảnh vào thứ Tư, thì quý vị có thể nói nhiều cách, như là I have no plans on Wednesday, hay là I'm free on Wednesday, hay là I'm available on Wednesday. Vậy cả ba chữ have no plans, free, available đều có nghĩa là rỗi rảnh. Xin mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Variations. Listen to these variations. I would like to introduce you to one of our vice presidents. I would like you to meet one of our vice presidents. She's the manager of the project. She's in charge of the project. I have no plans on Wednesday. I'm free on Wednesday. I'd like to meet her. I'm looking forward to meeting her. Trong phần tới, ông Blake kể chuyện ăn trưa với ông Epstein. Quý vị nghe câu, They had a nice lunch in San Francisco, then they went for a drive. Họ ăn một bữa trưa ngon ở San Francisco, rồi họ lái xe đi dạo quanh. Quý vị có nghe chữ deadline là ngày chót, hạn chót. Deadline, D-E-A-D-L-I-N-E, deadline. After sales service là dịch vụ sau khi giao hàng hay sản phẩm. Thí dụ, maintenance is an after sales service. Bảo trì sửa chữa là một dịch vụ sau khi bán sản phẩm. Quý vị cũng nghe chữ maintenance, M-A-I-N-T-E-N-A-N-C-E, maintenance, bảo trì, sửa chữa. Động từ của nó là maintain. Tương tự có động từ repair. Quý vị cũng nghe chữ as planned là như đã dự định. By myself, một mình tôi. Discuss business, bàn chuyện thương mại. Topic, T-O-P-I-C, topic, đầu đề. Quý vị nghe những chữ khó. Factory, xưởng máy. Build, build a new factory, xây một nhà máy mới. Nhận xét, to build, đánh vần, B-U-I-L-D, nhớ đọc build, y ngắn. Building, một tòa nhà. Scheduled for completion là được dự trù sẽ hoàn tất. October deadline, hạn chót là tháng 10. Be concerned, lo, quan tâm. They wanted to be sure, họ muốn chắc. That we would provide a good service in the United States, rằng chúng tôi có thể cung cấp dịch vụ tốt tại Hoa Kỳ. Ngoài ra quý vị cũng nghe chữ high quality là có phẩm chất cao. Quý vị cũng nghe chữ industrial robots. Industrial robots, máy thay người dùng trong kỹ nghệ. Provide a good service, cung cấp dịch vụ tốt. Based in the United States. Based, B-A-S-E-D, based in the United States là có trụ sở đặt tại Hoa Kỳ. Xin mời quý vị nghe phần 5 của bài học. Interview. Mr. Epstein, let's talk about your conversation with Mr. Blake. Was it important for you to arrange these meetings with Mr. Blake? Yes, it was. I knew that Mr. Blake's company manufactured high-quality industrial robots, and I believed that we should purchase these robots for our new factory. But I knew that my boss, Shirley Graham, wasn't sure. So I wanted to meet with Mr. Blake on Tuesday by myself before he met with Ms. Graham. I wanted to make sure that we were both prepared for the meeting on Wednesday. I see. Thank you again for talking with us. My pleasure. Let's take a short break. Quý vị vừa học xong bài 27 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English.
Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.